cháu được may bà là khổ nhất đấy. Khổ nhất cái mỏ này rồi đấy. Tại sao cháu thấy nhà bà là nhìn khác nhất đấy. Tôi đến Tĩnh Túc trong một buổi chiều mưa tháng 5. Đó là một buổi chiều như phim khi tôi chạy xe ngang qua khu phố với những ngôi nhà bao cấp đang chìm trong màn mưa huyền ảo. Quá ấn tượng với bầu không khí u tịch đó, tôi dặn lòng mình phải trở lại đây để tìm hiểu sâu hơn về thị trấn này. Thị trấn bị lãng quên. Và thế là tôi trở lại. Thị trấn Tĩnh Túc được hình thành từ hai dãy nhà tập thể được xây dựng trong thập kỷ 70, dùng làm nơi ăn ở cho chuyên gia nước ngoài và công nhân đang làm việc tại mỏ thiếc Tĩnh Túc. Sự thịnh vượng của thị trấn gắn liền cùng lớp công nhân khai mỏ này. Khoảng năm 1965 đến năm 1973, lượng công nhân lên đến 4.000 người, đánh dấu thời điểm cực thịnh của thị trấn. Năm 1979, do tình trạng nhiều công nhân Trung Quốc làm gián điệp trong cuộc chiến biên giới, một số lượng lớn bọn họ được di rời xuống phía xa thị trấn, làm giảm dần số lượng người ở đây. Tiếp đó, trữ lượng mỏ xuống thấp sau nhiều năm khai thác, công nhân hết việc phải rời đi. Thị trấn ngày càng trở nên vắng vẻ. Kiến trúc bao cấp kiểu Xô Viết không có thay đổi nào đáng kể qua bấy nhiêu năm. Khác chăng chỉ là sự già nua của những người công nhân mỏ đang sinh sống bên trong những dãy nhà này. Tôi đã gặp và nói chuyện với nhiều người tại đây, trong khi một số người ăn phận sống dối già, nhiều người lại cảm thấy như bị mắc kẹt. Họ nói những người có điều kiện hơn đã đi từ lâu rồi. Nếu có thể, họ cũng đã rời đi. Cái thị trấn này thành lập năm nào vậy ạ? Thị trấn này á? Vâng. Trấn này từ năm ông lên đây là có rồi, chẳng biết trước đây lên đây thì năm 9 là thấy có rồi. Năm 89 ạ? Đâu, 9. Ông lên từ năm 59 nhưng mà lên là đã có cái thị trấn này rồi. À đấy ạ. Trước đây nó gọi là xã Hồng Việt. Ông làm cờ điện, bây giờ nghỉ hưu ông là vẫn làm phục vụ bà con đồng bào, như ai cần thì ông làm. Nhưng mà tại sao cháu thấy là thị trấn này bây giờ ít người trẻ thế không? Cháu đi qua là toàn thấy người già bế cháu các thứ. Trẻ là đi học đi hành xong, tại vì bây giờ mình ở trên này thì cũng không công ăn việc làm cái thứ, tức là ngày trước là mình khai thác quặng thì đất cát các thứ nó đã kiểu như là vãi đi rồi ấy, thì bây giờ các con em của mỏ thì bây giờ đi học đi hành ấy thì lại xin đi làm ở dưới kia thôi, còn ở trên này thì công ăn việc làm thì nó khó. Sao mà không về quê hay là Nghỉ hưu là ở đây, nhà cửa đây. nhà cửa hết rồi ạ? Có nhà cửa ở đây rồi thì ở đây. Vâng. Hay là con cái á? Thế con cái thì bà đi làm hết rồi. Vâng. Cháu thấy hình như nhiều nhà ấy, kiểu thanh niên trẻ các thứ cũng đi hết, đi làm xa hết rồi đúng không ạ? Vì bây giờ ở đây nó không còn giống nữa, là người thì muốn đi, người thì muốn về quê. Cháu được may bà là khổ nhất đấy. Khổ nhất cái mỏ này rồi đấy. Tại sao cháu thấy nhà bà là nhìn khác nhất đấy. Đây là nhà của ông đây. Vâng. Đây là nhà của ông ơi, bà ông hay chơi rồi, trong núi kia. À thế ạ? Cô không lên chơi đâu, không phải nhà đâu. Nhà bà trong bên trong kia. Khách đang vào cái đâu còn cười à? Ôi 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 ôi.
Thành phần cư dân ở đây cũng đa dạng. Có người là dân bản địa, làm công nhân rồi mua lại nhà của cán bộ hay công nhân khác. Có người quê gốc mãi tận Sóc Sơn, Hà Nội, nhưng nào có mấy khi về thăm quê. Họ sinh ra tại đây, gắn bó ở đây, và đây là quê hương thực sự của họ. Có người ở Nam Định, có người mãi tận Nghệ An, đi bộ đội đánh tàu rồi ở lại đây luôn. Họ, phần đông có chung cảnh sống dựa vào đồng lương hưu ít ỏi, không có nghề phụ, trong khi con cái đã lớn và đi thoát ly. Mỏ thiếc vẫn hoạt động cầm chừng, nhưng số lượng công việc ít và dành cho những người công nhân trẻ khỏe hơn. Tĩnh Túc có một cái chợ lớn, chỉ họp phiên vào chủ nhật. Khi đó, người Mông, người Dao, người Tày xuống bán hàng có khi còn nhiều hơn dân thị trấn. Cả thị trấn có một cái nhà nghỉ đã cũ, đầy mùi ẩm mốc và cách xa khu tập thể này. Về mặt hành chính, Tĩnh Túc vẫn là thị trấn. Chính vì thế, nó vẫn có đầy đủ bệnh viện, các cấp trường học đủ để phục vụ số lượng cư dân khiêm tốn còn lại. Lượng xe qua lại ban ngày tạo nên một sự nhộn nhịp giả dối. Những tiếng còi kéo dài khi đi qua khu dân cư, những tiếng động cơ ầm ầm của xe tải, xe công không thể nào che đậy được việc chúng chỉ đi qua đây mà không bao giờ dừng lại thị trấn này. Người ta không có mục đích nào để dừng lại ở đây cả, hoặc chỉ có những người không mục đích mới dừng lại ở đây thôi. Đêm xuống, ánh đèn vàng vọt u buồn dọi chiếu những bóng người vật vờ trên phố. Đôi chỗ, vài người tụm lại nói chuyện. Những người khác chọn ngồi trong phòng xem tivi cho có cái xem. Khu vui chơi duy nhất mà mọi người tụ tập buổi tối là khu vực tượng đài Bác Hồ gần nhà máy thiếc mà tôi kịp ghi lại lúc chiều. Ấy thế mà trong quá khứ, Tĩnh Túc từng có một rạp hát ngoài trời phục vụ công nhân mỏ và chuyên gia Liên Xô. Nhà của cô Bồng, người tôi quen, gần như lúc nào cũng bật tivi cho có tiếng người. Chỉ còn mình cô ở đây, hai con trai đều đi làm xa cả. Chưa cô nấu cơm, ăn cả chiều, thế thôi. Một xứ gạo cô ăn cả, cô hết một xứ gạo, ăn mấy lần một bát con cả rau cả cơm. Thế thôi mà. Cô Bồng không muốn sống ở nơi nào khác ngoài nơi này. Cô đã quá quen với mọi thứ ở đây, từ khí hậu, nguồn nước, con người hay nếp sinh hoạt. Không như nhiều người khác, cô Bồng dường như hạnh phúc với việc ở lại đây và khá hào hứng với ý tưởng biến thị trấn này thành viện dưỡng lão của tôi. Cô nói, khi nào cháu lên đây mở viện dưỡng lão thì cho cô một suất nhé. Với cô, nơi này là nhà và là nơi không thể thay thế được.